Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội xác định hành vi sàm sỡ nữ sinh viên trong thang máy của Đỗ Mạnh Hùng không cấu thành tội phạm nên đã xử phạt hành chính với mức phạt 200. Giọng đọc cung cấp bởi tập đoàn Viettel, không đồng. Ngày 18 tháng 3, đại diện Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết cơ quan này đã xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi sàm sỡ nữ sinh viên của ông Đỗ Mạnh Hùng, sinh năm 1982, quê quán Hải Phòng, diễn ra trong thang máy của chung cư Golden Palm, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Ông Đỗ Mạnh Hùng trong buổi làm việc với nữ sinh viên bị mình sàm sỡ tại Công an quận Thanh Xuân theo vị này, sau khi trao đổi và thống nhất với Viện Kiểm sát Nhân dân quận Thanh Xuân, Công an quận Thanh Xuân xác định hành vi của Đỗ Mạnh Hùng không cấu thành tội phạm. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Căn cứ vào điểm A, khoản 1, điều 5, Nghị định 167/2013 NĐ-CP, có cử chỉ, lời nói thô bạo, khiêu khích, trêu ghẹo, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác. Công an quận Thanh Xuân xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Đỗ Mạnh Hùng số tiền 200. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel, không đồng. Ngoài ra, cơ quan công an cũng đã lập biên bản ngăn chặn, yêu cầu ông Đỗ Mạnh Hùng cam kết không tái phạm, không được có các hành vi tương tự. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Trước đó, tại buổi làm việc ngày 13 tháng 3, ông Hùng đã xin lỗi chị V.H.V. 20 tuổi, hiện đang là sinh viên của một trường đại học đóng trên địa bàn Hà Nội, người bị ông Hùng sàm sỡ trong thang máy tòa chung cư Golden Palm, nhưng chị V. đã yêu cầu ông Hùng phải xin lỗi công khai trước khu dân cư, có sự chứng kiến của cơ quan báo chí và người dân. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Ông Hùng đồng ý nhưng sau 2 lần hẹn gặp vào tối ngày 15 tháng 3 và sáng ngày 16 tháng 3, ông Hùng vẫn không đến nơi xin lỗi công khai nữ sinh viên 20 tuổi. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Ông Đỗ Mạnh Hùng có hành động sàm sỡ, cưỡng hôn nữ sinh viên ngay trong thang máy bị camera an ninh ghi lại như báo Người Lao động đã thông tin. Chị V. H.V. 20 tuổi, là sinh viên của một trường đại học đóng trên địa bàn Hà Nội, cho biết vào khoảng 22 giờ đêm ngày mùng 4 tháng 3, chị V. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Vào thang máy của tòa chung cư Golden Palm để lên nhà. Thời điểm đó, trong thang máy có 4 người, 2 chị em chị V. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Và 2 người đàn ông khác. Sau khi 2 người rời khỏi thang máy thì chỉ còn chị V. cùng một người đàn ông. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Lúc này, người đàn ông khoảng hơn 40 tuổi bất ngờ xin số điện thoại của chị V. để làm quen. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Viettel. Khi chị V. không đồng ý và nói với người này rằng mình đã có gia đình để không bị tiếp tục làm phiền, nhưng khi thang máy di chuyển đến tầng căn hộ nhà chị V, bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel, thì người đàn ông lạ mặt chặn cửa và có những hành động xúc phạm cơ thể chị V. Theo chị V, dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Trong lúc cố gắng vùng vẫy để thoát khỏi người đàn ông lạ mặt trong thang máy, chị đã bị chảy xước ở mũi và tay, tinh thần hoảng loạn. Sự việc người đàn ông sàm sỡ, dùng sức mạnh cưỡng hôn chị V. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel, đã được camera trong thang máy ghi lại. Ngay sau khi sự việc xảy ra, đêm mùng 4 tháng 3, chị V. bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng đã trình báo vụ việc với Ban Quản lý Tòa nhà và Công an phường Nhân Chính. Trung tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, đã chỉ đạo cho chủ trương giao thủ trưởng cơ quan điều tra thành phố Hà Nội vào cuộc điều tra làm rõ và xử lý. Quy Thanh, giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng.